mày. Người kia. Ôi anh ơi. Hả? Em vừa thấy có con chuột. Chuột đấy. Em bắt được rồi nhưng nó cắn tay hay là em lại đuổi nó ra kia? Vừa ở chỗ kia anh đuổi đây. Ở đâu? Ở bên đằng kia kìa. Ôi nó sổng mất rồi, sao em tìm không thấy ở đoạn kia kìa? Lên ra đây ăn xong đấy. Lấy nó cái gì? Ôi rồi. Có cái liềm anh đó. Thôi em để ngoài kia rồi. Thế là nó ấy lên, nó rít rồi vào cắn vào tay. Dưới kia nó bị vùi lấp ở dưới kia rồi sao ấy? Thế á? Gạt ra đấy tí có khi thấy ấy. Gạt trong thấy không? Ui, nó cắn một cái vào chân em này. Thế á? May em còn có cái bụng này đấy. Ôi, mồm hết rồi. Ôi một mầm hết rồi anh ạ. Thôi cứ lấy về được hạt nào lấy ra tí thôi. Ôi, mồm. Nó mưa trắng ấy. hết rồi. Nó mưa nó xuống đây còn hết rồi. Này nó nằm xuống này sao chả có chuột, nó ở đây nó làm tổ đó ăn thóc. Ở bên đây nó ăn này. Không to mấy đâu, bé bé thôi nhưng mà chạy nhanh lắm. Cái con anh đuổi bé thôi mà. Dạ. Đuổi là không bắt được. Nó chạy nhanh lắm. Ừ, cái đi cắn đau đấy. Nó mà bị cắn này. Này thôi cắt nhanh là nó ăn hết. Giờ một mầm còn vừa bị chuột ăn nữa. Mồm trắng tinh này. Mầm hết rồi. Này Cắt về không lấy được bông hạt nào không thì mình tí đó. Nước đi trôi qua đây đi. Nó chả đổ. Mấy hôm nay mưa nó là một mầm hết rồi nhanh lắm. Không cắt kịp. Ôi có những chỗ này mồm xanh như này. Làm nào được, nó đã bị vùi xuống đây, nó lại còn mưa cắt không kịp đấy. Đây còn ăn được không? Đây thì còn thành gạo nữa. Cái này được hạt nào ấy không nhỉ? Để chăn nuôi vậy. Cái này nhiều quá. Vâng. Không hết rồi. Ui đi. Này. Nó đang ăn thóc đi này.
Ấy. Ui. Anh cẩn thận đấy, nó cắn đấy. Đâu? Đâu? Đây. Hả? Ui. Ô, cái này mà ăn khóc à? Anh cẩn thận đi nhá. Nó quay lên nó cắn đấy. Ui. Ê, dám ăn thóc ở đây. Đấy. Đấy. Cho nó ăn. À đâu? Đấy, tôi đang tìm đấy, ăn đấy. Đấy. Ui. Chèo đây. Đấy. Nó đi tìm vùng đồ ăn đấy. Nó giấu đấy, lấy là giấu đấy. Đi ăn trộm thóc của tao. Ăn trộm. Wow. Mày hay bắt nhốt vào nhá. Cái gì bố được lấy cây lúa thì bố có chắc không? Hay để lấy cái dây nhỉ? Cái giả khô rồi này. Nước đây này. Bố không? Bộ đuôi đấy. Tí nữa bộ vào cho vào cái gùi kìa. Đây. Nó cắn đấy, thôi. Đây. Rồi, đấy bộ vào người nó đi. Thành nhá. Ui, giật cả mình. Rồi, thế rồi. Để bộ vào cái gùi. Đấy. Rồi. Dám cắn. Ăn khóc cả mình rồi. Đấy nhá. Anh bộ cẩn thận không tí nó cắn nó chạy đấy. Đây Cắn đứt cái dây ấy. kéo sát vào không cắn được đâu. Đấy nhá. Để đi xem em ạ, nó ở dưới gốc này này. Những cái chỗ như này này. Đây rúc ở đây nó cắn này. Đã bị mọc mầm rồi còn bị chuột ăn nữa.
Rạc hết lên. Đi Rạc đây. đó cái này luôn bữa cái đua. Còn bùn đất này. Ừ, nhưng mà bông vẫn đẹp, vẫn còn mọc mầm rồi. Mẹ phải xử hẳn. Như phải mang xuống rửa đi. Ui, có cái ổ. Không. Đó. Cẩn thận đi, cẩn thận đi. Ờ. Ê, cẩn thận nó cắn đi. Này, ôi nhưng mà con này Ôi sao lại bị cúm vào chân này. bị hẳn vào chân à? Đây này. Ôi. Đấy. Ô, nó làm tổ đây này. Thế phải làm nó. À nó làm ổ để nó ăn thóc rồi. Cái mới làm thôi, từ hôm lũ xong rồi làm đấy. Ý, khéo nó cọc ấy nó quay nó cắn đi. Cái này có đấy, ở chỗ này khu này ruộng này có nhiều đấy. Chân. Chắc là bị người ta đánh cạp đấy. Bẫy, bẫy. Nó làm ổ đây để nó ăn thóc ấy. Ui, em ơi, đây có một con nữa này. Ôi, nó chui đây không? Ôi, đây có cái hang này. Ôi. Nó có thông không? Không biết. Để cất con này đó. Ôi, có cái hang. Đâu? Chờ. Ui, hang sâu lắm luôn. Sâu lắm. Ui, khéo nó cắn đấy. Ui, sâu lắm. Ui, khói á? Không khói. Dao, nó dao. Có. Đánh đi. Anh kiếm mấy cái khô khô á. Rồi, nó ra chưa? Chưa anh ạ. À, Đốt xem nó có cháy không? Ẩm nước có cháy không? Tí nữa chín ở trong không? Phun nó ra. Không nghĩ là nó làm ủ nó đẻ nhiều là ăn hết lúa đấy. Ừ. Đây là con đào hỏng hết bờ ruộng này. Đấy. Có cháy không anh? Có cháy không? Cho nó cháy cháy không mà mình còn quạt khói vào. Cái mũ ấy quạ. Cho nó vào. Vai Có khói. dao. Ôi nhưng mà đốt này nó có đường ra không anh? Chắc là phải có đường khác ra. Đốt thẳng cao cao thì đi cho cái lỗ này nó chui ra đây này. Nó ngạt khí nó phải chui ra. Em đi lấy cái mũ đi. Vâng. Để quạt.
khói đấy để em lên cái mũ. Đấy, khói tí nó ra đấy. Xem có khói có lên trên này có ở đâu ra. Có thấy khói không? Trên đấy à? Đây đây. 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 Rồi. Ui cái lỗ đây. Ui cái lỗ đây rồi. Có lỗ không? Có. Đây. Đấy. Ui. Rồi qua đi. Ui, thấy khói lên chỗ kia kìa. Khói bắn nó chạy ra. Ui, để trong con nào không? Ê, qua đi. Đây này đi, đi chơi. Để ra. Nó có con nào không? Qua tiếp đi. Để anh cho vui nhé. Anh cho đi để quả xem con nào không? Ôi con này bị anh buộc nó tuột ra rồi. Tuột ra? Nó giờ không dưới đáy rồi. Nhưng chắc không ra đâu. Qua đi. Cho cái củi vào cho nó có khói. Nó sợ khói. Nó phải khói thế thì mới trộn mới ra được. Ui, kìa. Nhưng có nó ra theo đây đấy. Ui, có con nào nữa? Qua đi. Qua đi á. Ui, khói nó lên chỗ đến. Anh đẩy nhá xem có. Cẩn thận. Đây rồi. Nó làm con nó không chạy được. Đúng đây là cái hố này này. Đây này. Qua đi. Qua đi. Đấy ở đây xem có. Không sao. Anh khói đi. Khói nó lên ra nữa. Khói không? Qua đi. Cất vào kia. Thủng cái này. Có sao rồi nhỉ? Đi cho anh coi xem. Làm gì? Anh đi xem quanh bờ này không có hố đâu. Hình như không có rồi sao? Hố này không có rồi. Thanh cứ tìm đi xem có không? Để em đi cắt lúa tiếp. Có thì lại hun nhá. Hun để cho nó ra hết không phá ống hết đấy. Để em đi cắt tiếp. Có hố không anh? Không, chưa thấy.
có. Không có hang này. Không có đâu. Chắc có mỗi hang này. Mầm ra. Đi gạt xuống đi này. Nó trồng lên kìa. Nó trồng lên thôi. Cái này hôm nào nắng lên á. Cái này trên cao nó không bị hỏng này. Tinh rồi. Đâu? Là sẽ trắng hết này. Rồi, ngon hết rồi. Trắng hết rồi. Đây. Mốc cái này anh này. Đấy, mốc xanh cái này. Nhặt thế này khác gì nhặt đôi nương đâu. Dùng đi ngắt từng bông ấy nhỉ. Ừ. Cái bông cũng to chứ. Chỗ này rìa này bông to thật đấy. Chỗ nó bị đen hỏng hết chứ. Đổ hết rồi. Cái này phải phơi. Đập ra biết có thành hả? Gạo không. Xem chỉ sợ nó bị nát thôi ấy. Đen đấy. Ngâm này. Thế thật có ăn được không? Không nuôi đâu nữa. Lúc đứng lúc ngồi. Trưa nhưng mà đói hay nhỉ? Đói rồi á? Ừ, khả năng khai trưa đấy. Vừa đói vừa đâu đi. Tôi thích nghỉ đi. Để thêm nữa sau rồi ra gặp tiếp. Bông điểm ghê, mỗi tụi hỏng thì giật. Đây này. To ấy chứ kìa. Nặng chịu này. Nó không bị đổ là được, nó lại được mùa đấy. Sao mà bị gùi chứ nhỉ? Ừ. Cái này để tí để riêng anh. Cái này nó bị toàn là tải ra đây này. Đấy. Cho nó không mới mang về. À. Chiều mình dậy ra đặt tiếp. À, phơi đây á. À, thế này. Ui dồi. Đấy, ăn mấy đây. Đấy thì. Bây giờ đây.
Anh ôm cái này vào đi. Gió này cho nó ráo hết nước đi đã. Nước ướt này. Ui rồi, đồng đi. Nó phải lâu lắm. Ui. Đi. Đi về đi. Cầm mũi lên nhé. Ô. Ô. Ôi. Ôi, bị đổ à? Sẽ đổ lúc nào đấy? Ô. Thời ra thì đã phá bờ hơn cũng nhiều lúa rồi. Ai bảo anh không ấy chắc có vào. Để trong vui mà. Nó làm đổ rồi. Đi, cái bên chiều mình gặt. Các bạn thấy đấy, vẫn là quanh khu ruộng này thôi. Để chiều lại cho nó thấy không? Thế mà lại đổ mất. Đi mũi đi. Kìa. Thế lại đổ nhỉ? Không buộc, thế là chắc nó trèo lên. Mấy con trèo lên nó đổ. Khả năng mấy con treo lên nó đổ ấy.